À, người nha, hôm nay em với thằng Anh đi câu cá mà thằng Anh nó giục mồi trước rồi, em chưa làm hết trơn nó câu rồi kìa. Thằng nhỏ ăn mọi người, thằng nhỏ ăn thế nào. Thế không anh? Được không? Quéo quá, quéo rồi. Nhỏ. Từ từ sẽ có cá bự thôi. Bắt ngắt nha. Mình quấn chặt dưới à. Sao anh? Lử quá ha. Hai lử ăn cám luôn. Ngắt kìa, con mạnh cho. Dính rồi, dính rồi. Dính nè, dính. Bự không? Bự không? Từ từ nha. Xả bên chạy. Tét mỏ. Vô chút. Xả bên đi, xả ra chút đi. Để cần xuống. Bự không? Trời ơi. Trời ơi, một trứng, một bột trứng. Ê, chụp hình ở đây. Được lên, cao lên chút nữa. Dăng. Rồi. Trứng ngắt gì? Móc gì bà nội đây vậy? Chơi gì không chơi nha. Nó bằng tay xè bụng móc nóc. Rớt. Bà không có rộng rồi, để chứ trong leo. Nguyên. Hey. Quay. Rộng trên tay nha. Hỏi mua nữa. Ăn nữa rồi. Ben nha. Đấy Ben, đấy Ben. Để cần xuống chút đây. Nắc thôi, nắc một thôi. Để cho cá chạy được. Tiếp vào. Chạy. Ký không? Từ từ nha Nguyên, từ nha. Ra chưa? Vô đó rồi. Mở không? Chưa. Chép mọi người. Đây là em hóc nó lên. Từ. Từ. Treo rồi. Lên cá. Cầm cá lên đây. Từ. À, chụp hình rồi đó. Để xuống đây. Gọng bên tay đi Nguyên. Chị
chuyển qua câu câu cá ké luôn quá, nghỉ quay phim luôn quá, đừng bỏ công đó. Nói về nóng, từ từ bự cái mà dinh nãy không, đem ra cần dở cần ra ngoài, dính này nè, đạn ở đây dính thì dính chứ, đang quay pin mà. Một cặp luôn trời, cặp trà bá luôn trời, chịu sao nổi. Dính đầu dướng vậy đâu nội vậy vậy ai cần này dính luôn nè, cần em dính luôn nè mày ơi. Giọt luôn rồi, nó bỏ luôn đi, nghỉ câu luôn đi. Ôi ông treo mình lên, ông câu cá mè luôn đi, trời không đẹp rồi. Ăn kìa, kìa, mạnh ra, mạnh ra, để cần xuống, để cần xuống chạy, để cần xuống, để cần ngang xuống. Ừ vậy mới đẹp. Ngã xíu. Lên đây. Dẫn qua chạy. Móc nhanh lên đi, cá nước cá ăn rồi, dẫn hồi hết nước cá ăn rồi ngâm nữa. Thế nào? Làm thấy ghê không nội? Quay lại đi. Để xuống, để xuống, để xuống. Rồi. Được không? Chạy. Quay qua đây, quay qua đây coi. Hai con nha mọi người, con chép con mì dinh. Được không? Để cần xuống, để cần xuống. Nhẹ thôi. Cái gì? Bự không? Trời ơi. Vô cá tét mỏ. Rồi lên trời, Rồi rớt rồi. Rớt cá rồi. Bên đây, cũng có mấy anh cần thủ nhí đang câu. Nhìn nào. Dữ vậy.